练就的邪术，今日尽数给你废！ Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 223, sau khi gặp hư không thú vương, Thạch Hạo đã liền cùng nó giao chiến vô cùng quyết liệt. Tuy nhiên, con thú kia cũng rất trâu bò. Tiếp theo, mở đầu tập 224, cảnh tượng lại tiếp tục trở lại với Thạch Hạo. Cuộc chiến vẫn chưa dừng lại. Ở trong không gian kia, hư không thú gầm thét. Theo tiếng gầm của nó, nơi đây cũng trở nên rung động, đất đá cùng khói bụi mịt mù, cơ thể cũng như biến đổi và lột xác. Đối diện với nó, Thạch Hạo với hư ảnh khổng lồ cũng liền lột chiếc mặt nạ của mình ra. Ngay sau đó, anh ấy lại một lần nữa tẩn cho con hư không thú kia một trận. Nhất thời, khi đại chiến giữa hai bên diễn ra, hư không thú đáng tiếc vẫn bị Thạch Hạo tẩn cho một trận ra trò, trên miệng không ngừng gào thét. Cuối cùng, khi thấy con thú kia đã kiệt sức, Thạch Hạo cũng lập tức giải trừ hư ảnh khổng lồ, chân thân lại một lần nữa hiện ra. Đến đây, con thú kia gầm gừ, nó liền hướng về phía Thạch Hạo võ mồm qua lại. Khi cuộc khẩu chiến kết thúc, hư không thú vương quyết định liều mạng. Ngay lập tức, một đòn mạnh mẽ nhất liền được nó thi triển ra, đồng thời thân hình cũng liền biến mất không thấy đâu nữa. Đến đây, Thạch Hạo cũng lấy ra kiếm thai, nương theo đó trên trời cao, dị tượng cũng lập tức bạo phát, một luồng khí màu vàng đen lại bất ngờ phóng ra, rồi dung nhập vào trong nó, khiến thanh kiếm kia rung lên từng hồi. Nháy mắt sau, khi đã xác định được vị trí con hư không thú kia lẩn trốn, Thạch Hạo liên tiếp vung kiếm tạo ra từng luồng ánh sáng lao đến. Bùm một tiếng, hư không thú vương trúng chiêu, nó lập tức hiện ra bản thể. Đến đây, nó cũng sắp gục ngã, chỉ còn thoi thóp mà thôi. Đáng tiếc, cho đến cuối cùng, nó vẫn bị Thạch Hạo một kiếm lấy mạng, thân thể dần ngã quỵ, nguyên thần bị Thạch Hạo chặt đứt. Cứ như vậy, Thạch Hạo giành chiến thắng, thân hình lơ lửng giữa không trung, đầy uy nghiêm và tràn ngập sự kiêu ngạo. Chẳng mấy chốc, cảnh tượng chiến đấu vừa rồi của Thạch Hạo đã được người bên ngoài nhìn thấy, trong ánh mắt họ tràn ngập sự sợ hãi. Tuy nhiên, ngay khi Thạch Hạo chiến xong với hư không thú, thì bên phía dị vực hắc ám lại có một tên nữa xuất hiện. Ngay lập tức, hắn ta liền nhìn Thạch Hạo và khiêu chiến anh ấy, và cũng bởi vậy, một cuộc võ mồm giữa hai bên cũng liền diễn ra. Khẩu chiến xong, hai người cũng lập tức thi triển bảo thuật chuẩn bị khai chiến, lấy tên dị vực kia làm trung tâm, không gian cũng như biến đổi. Nhất thời, một màu đỏ bao trùm, sau lưng hắn ta, tam hoa tụ đỉnh xuất hiện, từng luồng lốc xoáy đỏ rực cũng liền bạo phát, tỏa ra uy áp kinh khủng. Nhìn hắn ta như vậy, Thạch Hạo ánh mắt có chút đề phòng. Phía đối diện, tên kia cũng rất vội vàng, nói vài lời, hắn ta lập tức gầm lên rồi lao về phía Thạch Hạo, định một kích lấy mạng anh ấy. Đáng tiếc, nam chính lại chẳng lo sợ. Đối diện với ba luồng lốc xoáy đang phóng tới, Thạch Hạo cũng mạnh mẽ vận dụng từng loại bảo thuật mau chóng đón đỡ. Bùm một tiếng, lốc xoáy cũng bị phá tan. Tuy nhiên ngay tức khắc, tên dị vực kia cũng thi triển ra công kích linh hồn đánh trúng mi tâm Thạch Hạo. Đáng tiếc, nguyên thần Thạch Hạo đã được rèn luyện qua từng trận chiến mạnh nhất, bởi vậy chuốc công kích kia chẳng thể nào thắng được anh ấy. Chính bởi điều này mà chẳng bao lâu sau, anh ấy đã thanh tỉnh lại. Đến đây, cuộc chiến cũng liền ra càng ngày càng căng thẳng. Nhất thời, từ trên người tên dị vực, từng loại bảo thuật mạnh mẽ cũng được hắn thi triển ra rồi đánh về phía Thạch Hạo. Nháy mắt, từng con chu tước đã liền bay ra rồi liên tục đánh tới. Đối diện với nó, Thạch Hạo cũng phải mau chóng thi triển bảo thuật đón đỡ. Cứ như vậy, hai người giao chiến vô cùng quyết liệt, thế nhưng cũng chẳng biết vì sao mà sau một hồi giao chiến, thân ảnh Thạch Hạo lại bị giam cầm. Một lát sau, từ trong không gian hư vô kia, từng cảnh tượng kỳ lạ bạo phát, cho dù Thạch Hạo thi triển bảo thuật, thế nhưng vẫn chẳng phá được nó. Nhất thời, nó liền làm không gian nơi đây sáng lên, Thạch Hạo vùng vẫy, bảo thuật cùng ánh vàng không ngừng tràn ra. Đến khi Thạch Hạo ngừng thi triển bảo thuật, thì phía sau anh ấy, hư ảnh hư không thú không biết vì sao và từ đâu lại hiện ra. Ngay sau đó, nó há cái miệng đớp về phía Thạch Hạo. Tuy vậy, thứ này cũng chỉ là ảo ảnh mà thôi, nó không thể tạo ra nguy hiểm. Đến đây, Thạch Hạo đột nhiên tĩnh tâm rồi chìm vào trong không gian của đại não. Đến khi mở hai mắt, anh ấy liền ngộ ra chân lý. Chẳng mấy chốc, anh ấy đã thi triển ra liễu thần pháp, từng đạo ánh sáng vàng rực cũng liền phóng về phía đối thủ. Xoẹt một tiếng, toàn bộ những con chu tước của đối thủ lập tức bị cắt thành nhiều mảnh, bảo thuật nhanh chóng bị phá vỡ. Cứ thế, hai bên giao chiến vô cùng ác liệt, bảo thuật mạnh mẽ liên tục thi triển, dồn ép đối phương phả vận ra toàn lực. Cho đến cuối cùng, trước sức mạnh kinh người của Thạch Hạo, tên kia đã liền bỏ mạng. Đến đây thì hết tập 224 Thế giới hoàn mỹ. Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.